everyone. Today I'm going to be talking about a very interesting poem in Vietnamese. Tay bé, bàn tay bé uốn uốn là giải lụa bay ngang. Bàn tay bé nghiêng sang là chiếc dầu che nắng. Bàn tay bé dang thẳng là cánh con ngỗng trời. Bàn tay bé bơi bơi là mãi chèo chèo nho nhỏ. Bàn tay bé xòe nở là năm cánh hoa tươi, là mọc nhảy mặt trời. Bé dang lên tặng mẹ. Thank you for listening.